Zoom, làm gì có Skype, làm gì có Fuse. Well, luckily for you, you can actually be at home and you can project your image and your influence anywhere in the world. Rất may mắn là ngày hôm nay chúng ta có thể ở nhà chiếu cái hình của lên máy tính và thấy ảnh hưởng đến nhiều người khác trên toàn thế giới. It's the best time ever to be part of Nu Skin. Đây là thời điểm tốt nhất để làm một phần của Nu Skin. It was a lot harder 30 years ago. 30 năm trước, công việc này khó khăn rất nhiều quý vị. So it's been a wonderful experience, and what I would like to do in the time that I have remaining tonight is to give you my last words of advice about the business. Và cái điều tuyệt vời nhất ngày hôm nay tôi muốn dành cho quý vị đó là đưa cho quý vị một lời khuyên mà tôi có thể khuyên quý vị lần cuối cùng. Some of these pieces, some of these points of advice relate to my personal beliefs. Và những cái lời khuyên này, những cái lời mà tôi chia sẻ với quý vị đây nó dựa trên cái trải nghiệm cá nhân, cái kinh nghiệm cá nhân của tôi. And so I'm not trying to impose my beliefs on you at all. Tôi không cố gắng là ép cái niềm tin của tôi vào quý vị. I think it's just important you understand what I believe and how I think it helped me in this business. Và tôi muốn quý vị hiểu rằng lý do vì sao tôi tin vào những điều này, và những điều này đã giúp tôi trong công việc kinh doanh là như thế nào. So if I have your permission, I'll proceed. Và nếu quý vị cho phép thì tôi sẽ được phép cho quý vị lời khuyên. All right. So these are 12 things that I think are helpful, that are important. Okay. Và đây là 12 cái lời khuyên mà tôi nghĩ rằng nó sẽ rất tốt cho quý vị. Okay. So number one, understand the big picture. Điều thứ nhất đó chính là nhìn xa trông rộng, hãy nghĩ về những cái bức tranh toàn cảnh. What is the big picture of Nu Skin? Thế thì bức tranh toàn cảnh của Nu Skin là bức tranh như thế nào? Yes, we have amazing products. Thứ nhất, chúng ta có sản phẩm quá tuyệt vời. Yes, they can make you look the same 20 years from now as Elaine proved to us tonight. Yes, they can make you look the same 20 years from now. Và chắc chắn luôn là chúng ta dùng sản phẩm này thì 20 năm sau mình soi gương cái mặt nó cũng y chang như vậy, không thay đổi. We have an amazing company. Chúng ta có một công ty rất tuyệt vời. But the big picture of Nu Skin is different than those things. Nhưng mà bức tranh toàn cảnh của Nu Skin á, nó khác biệt những điều đó rất là nhiều. The big picture of Nu Skin is freedom. Cái bức tranh toàn cảnh mà Nu Skin cho chúng ta thật sự đó chính là sự tự do. Don't ever forget that. Đừng bao giờ quên điều đó. If Nu Skin was just another cosmetic company, another skincare company, and they sold all their products in stores, then it wouldn't be the Nu Skin we know today. Và nếu như Nu Skin chỉ đơn thuần là một công ty bán mỹ phẩm nào đó, một công ty bán dưỡng da nào đó mà có sản phẩm trưng bày trên kệ, thì ngày hôm nay chúng ta đã không có những kết quả mà chúng ta có ngày hôm nay. The heart of Nu Skin is freedom. The fact that we have a compensation structure, the way we distribute the product through the structure allows people to achieve freedom in their lives. Cái cách thức, cái tâm điểm của Nu Skin đó chính là sự tự do. Cách thức của chúng ta đi huấn luyện, cách thức của chúng ta đi phát triển sản phẩm, cách thức của xây dựng đội nhóm chính là tất cả mọi thứ đều tập trung vào yếu tố đó là tự do, xây dựng tổ chức của doanh nghiệp cách tự do. Freedom is what drives leaders to do the work, to go through the rejection, through the tough times. Nó đòi hỏi những người lãnh đạo phải đứng lên, phải vươn lên, phải vượt qua tất cả những sóng gió để mà đạt được những kết quả họ muốn. If the reward of freedom wasn't the end result of all the pain, the work, the sacrifice, you maybe wouldn't be motivated to get all the way there. Và nếu như cái kết quả thực sự cuối cùng, cái điều cuối cùng ta đạt được đó chính là sự tự do, thì tất cả những cái vất vả, những khó khăn, những đau đớn, những cực nhọc mà ta phải vượt qua mỗi ngày đó sẽ không làm cả đối với kết quả này. You will have challenging times. Chúng ta sẽ có những thời điểm gặp khó khăn và thử thách. You will be discouraged at times. Sẽ có những lúc mà chúng ta cảm thấy người mình mệt mỏi và thiếu niềm Some tin. days you may even want to quit this business. Đôi khi chúng ta sẽ muốn bỏ công việc này, không làm nữa.
And when you think like that, stop and remember the big picture of Nu Skin. Và khi chúng ta có cái cảm giác đó, hãy dừng lại và nhìn vào cái bức tranh toàn cảnh của Nu Skin. Remember that freedom is worth it. It's worth the price to get freedom. Thưa quý vị, tự do chính là thứ xứng đáng và nó xứng đáng gấp đôi so với những gì nghĩ. Tự do. Dream big. Dream really big. Tiếp theo nữa là mơ ước thật lớn. Don't set little goals. You got to set big goals. Đừng có đặt những cái ước mơ của mình quá nhỏ, đặt những ước mơ của mình thật lớn. Okay? Can you change the English one for me, please? Có anh chị nào chị? Okay? Good. Thank you. Take the long view of the business. Thưa quý vị, hãy nhìn vào hành trình cuối cùng của cái công việc kinh doanh này, nhìn một cách thật dài ra. Many times during my Nu Skin career, I've received phone calls from a distributor who's really excited. Thưa quý vị, rất là nhiều lần trong cái công việc kinh doanh này đó quý vị, tôi nghe được nghe điện thoại của những người nhà phân phối, họ mới tham gia và họ rất là hưng phấn. And they'll say something like, "I just sponsored the best person ever." Họ nói câu này là tôi vừa mới bảo trợ được người giỏi nhất thế giới. This person's going to be the biggest one ever. Cái người này sẽ là người thành công nhất trong thế luôn. We're going to be rich with this one person. Chúng ta sẽ thành công cực lớn, giàu có nếu cái nỗi này làm. And I take a deep breath. Sau đó tôi hít một giấc thật là sâu. And I say to them, well, we will see if this is the best person ever. Tôi nói là ok, chúng ta thử xem cái người này có phải là người tuyệt vời như chúng ta như anh nói hay không. Time will tell if that's the best person ever. Thời gian sẽ trả lời tất cả, thời gian sẽ trả lời tất cả. Yeah. So don't get too high and don't get too low. Tức là cảm xúc mình đừng có dâng quá cao và cũng đừng có hạ quá thấp. Learn to manage your attitude. Hãy học cái cách quản trị cái cảm xúc của mình, cái thái độ của mình. Learn to manage your energy. Hãy học cái cách quản trị nguồn năng lượng của mình. Don't get too attached to brand new people that talk a big game. Đừng có gắn kết quá nhiều với những người nào mà gọi là nổ đó quý vị, mới tham gia vô nói rất là nhiều, nổ bắt đầu luôn. Talk is cheap. Vì nhớ ở đây nè, nổ với chém gió mà là cái thứ rất là rẻ tiền. All that matters is action. Cái điều quan trọng nhất là hãy xem cách họ hành động, cách họ làm việc. Consistent, long-term action. Hãy nhìn cái cách họ làm việc có kiên trì đều đặn, có dài lâu hay không. And then we'll see if they'll be the best person ever. Và đó phải xem là liệu những cái điều đó có khiến họ trở thành những người giỏi nhất trong nhóm của ta hay không. Remember this point. Hãy nhớ yếu tố này, hãy nhớ điều này. Your success in Nu Skin will never be based on one person alone. Cái sự thành công của quý vị ở Nu Skin á, nó không phụ thuộc vào bất kỳ một người nào trong nhóm của mình. Your success will be made up of many people over a long period of time. Sự thành công của chúng ta sẽ được tạo lên bởi rất nhiều người trong một khoảng thời gian dài. Okay, so take the long view. Chính vì vậy chúng ta hãy nhìn thật xa, nhìn xa trong lòng của người. Have you made the decision that you're going to be involved in Nu Skin for the rest of your life? Và chúng ta hãy đưa ra quyết định rằng chúng ta sẽ tham gia và làm việc với Nu Skin từ giờ đến suốt cuộc đời của mình. Have you? Yes. Chúng ta làm chưa? Chúng ta đã từng đưa ra quyết định như vậy chưa? Yes. We'll see. Để coi. Để coi. The rest of your life is a long time. Một số người làm việc cũng khá lâu rồi. So we'll see if you really are committed. We'll see if you really stick with it through ups and downs. Để xem là quý vị có tiếp tục chặng đường không? Quý vị tiếp tục trụ lại trong suốt những khoảng thời gian mà lên và xuống hay không? Remember, talk is cheap. Hãy nhớ, chém gió là rẻ tiền. Action is what counts. Hành động mới là quan trọng. Okay. They need to keep up on the English version, guys.
You're back one slide. Các bạn nhớ để ý cái slide tiếng Anh và tiếng Việt nó phải sync với nhau nha, nó phải tương đồng với nhau. Next one. Next one. Should I? All right. All right. So this next one then. Be patient with yourself. Tiếp theo nữa là hãy kiên trì với bản thân của mình, hãy kiên nhẫn với bản thân của mình. I remember many times when I would do a presentation and feel like I did not do a good enough job. Thưa quý vị, rất là nhiều lần tôi đã làm những buổi thuyết trình và sau khi làm xong tôi cảm giác rằng là mình làm cái buổi thuyết trình này không hay. I'd leave the presentation and I would think to myself, I should have said this instead of what I said. Khi mà rời buổi thuyết trình đó là hồi nãy mình phải nói cái đó đó, chứ không phải cái điều mình nói. Or I should have had a better answer for their question. Hoặc là hồi nãy trả lời như là không có được, trả lời như vậy mới đúng nè. It's good to analyze what you're doing so that you can improve. That's all good. Chúng ta nhìn nhận lại kết quả làm việc của mình, chúng ta phân tích nó để mà lần làm việc tiếp theo chúng ta làm việc tốt hơn, đó là điều rất tốt, đó là điều nên làm. But don't speak negatively to yourself. Nhưng mà đừng bao giờ nói tiêu cực với bản thân của mình. We are our own worst critic. We're harder on ourselves than anybody else is. Thưa quý vị, bản thân chúng ta là cái người khó khăn nhất với bản thân mình hơn bất kỳ những người khác. And it will make a really big difference if you talk positively to yourself. Điều này sẽ tạo ra một cách rất lớn và sự khác biệt rất lớn nếu chúng ta là người nói chuyện tích cực cho bản thân của mình. I live near the mountains in Utah. Tôi sống ở trên núi ở Utah quý vị. And I love to ride my road bike, my bicycle. Và tôi thích đạp cái xe đạp thể thao của mình. And I have a very challenging canyon that I ride this bike up this canyon in the morning, and I'm timing myself. I'm competing against myself. Thì tôi có một cái hẻm núi mà phải nói là một cái sự thách. Tôi muốn đi qua cái khu vực đó, cái hẻm đó, và cái thời gian mình là phải đạp trong khoảng thời gian như vậy thôi. At the top of this ride, there's a place where you can pull off the road, and there's a beautiful waterfall with a bridge next to the waterfall. Quý vị ở trên đỉnh cái chỗ đó quý vị là cái nơi rất là đẹp, cảnh rất là đẹp, chúng ta có thể dừng xe đạp lại, có một cái thác nước và có một cái cầu đi qua thác nước đó, cảnh vật rất đẹp. The water is cascading, is splashing as it comes over this waterfall, and you're standing on the bridge, and the water is misting you. It's like a white mist coming off the waterfall. Thưa quý vị, thác nước quý vị nó chảy xuống dưới cái dốc đó, xong rồi mình đứng ở trên cầu á, thì những cái giọt nước nó mới làm cho mình tạo sương á, bắn lên mặt mình, cảm giác rất là sảng khoái. It feels incredible after a really hard workout. Thưa quý vị, cảm giác rất là tuyệt vời nếu mình đạp một chặng đường rất là xa lên đó và tự I get off my bike on the bridge. Tôi để cái xe ở kế bên cái cầu. I start stretching a little bit. Tôi bắt đầu stretch một xíu. And then I put both hands in the air. And I go, yes! Và sau đó tôi đưa hai tay lên và la, yes! And I say to myself, you are awesome! Và tôi nói với thân mình rằng là, mày thân mày quá ngầu. You can do anything if you put your mind to it. Mình có thể làm được tất cả mọi thứ nếu mình tập trung vào đó. Now that seems a little strange. Thưa quý vị, điều này có gì hết chúng ta điều gì mà? Yeah, don't you find that a little weird? Cái này gì thần kinh. I kind of look around sometimes before I do it. Make sure nobody else is watching. Đôi khi phải nhìn qua nhìn lại tới thì tôi có thử ai nhìn mình không? But that's important self-talk. Nhưng quý vị, cái đoạn cái giây phút mà độc thoại quan trọng đó quý vị. Telling yourself that you're powerful. Cái giây phút độc thoại đó nói chúng ta rằng chúng ta rất telling yourself that you can accomplish anything if you put your mind to it. Chúng ta thể làm được tất cả mọi thứ để tập trung tư duy vào đó. Believing in your ability to create something great. Chúng ta tin vào khả năng chúng ta thể tạo được những điều vĩ đại. It's not very often that very many other people will give you that kind of positive compliment, right? Thưa quý vị, cuộc đời này không phải chúng ta có nhiều cơ hội để được người khác cho chúng ta những cái câu khích lệ như vậy, đồng ý không ạ? Yes. And you certainly need to give it to yourself. Và chúng ta rất cần khích lệ chúng ta bằng những câu như vậy. When you're out there recruiting, it's tough. Khi mà chúng ta đi ra ngoài kia tuyển dụng, thưa quý vị, khó lắm. You get told no a lot. Chúng ta bị từ chối rất nhiều lần. If you're doing a lot of recruiting. Nếu như mình ra ngoài mình làm nhiều buổi tuyển dụng ha, nếu không làm chắc thì không từ chối rồi.
And all that rejection can drain your energy. Và tất cả những lời từ chối đó nó sẽ hút năng lượng của chúng ta đi. And sometimes you feel like it's you against the world. Đôi khi mình cảm giác là mình giận cả thế giới. And you have to guard your attitude. You got to protect your attitude. Và chúng ta phải bảo vệ cái thái độ của mình, bảo vệ. And realize that the faster you recruit, the more you recruit, the better you're going to get. Và chúng ta sẽ nhận thấy rằng là chúng ta ra ngoài tuyển dụng càng nhanh, càng nhiều thì cái kỹ năng sử dụng chúng ta càng phát triển. And if you're positive with yourself and you love yourself, it'll happen faster. Và nếu như là tích cực với thân của mình thì cái việc chúng ta thành công nó còn nhanh hơn nữa. Okay. Be willing to sacrifice. Be willing to give up some things that you think you want right now. Sẵn sàng hy sinh, sẵn sàng bỏ qua những cái thứ gì đó mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta cần ở lúc này. You have to learn to delay the gratification. Chúng ta phải học cái cách là trì hoãn cái sự ham muốn của mình. We live in a world today where we want everything right now. Chúng ta sống trong thế giới mà chúng ta muốn tất cả mọi cái đều phải tức thời hết quý vị. Yeah, we get impatient. Chúng ta If we can't receive an email in about 2 seconds. Chúng ta trong cái thế giới mà chúng ta cảm giác là mọi thứ mình đều mất kiên nhẫn. Nếu mà không nhận được email sau 3 giây nói chuyện thì cũng là khó chịu rồi. So we live in a world that says you can have it all today. Chúng ta sống thế giới mà cái thông điệp thế giới này rằng là chúng ta sẽ có tất cả mọi cái ngay ngày hôm nay. You can't have it all today. Quý vị nhớ này, chúng ta sẽ không bao giờ có tất cả mọi thứ ngay ngày hôm nay. You are going to have to give up some things in your life so that you can make time to build your future in Nu Skin. Chúng ta phải học cái cách hy sinh một vài cái thứ gì đó trong cuộc sống của mình để dành thời gian xây dựng cho tương lai của mình. No more television. Sẽ không có TV nha. Television is a complete waste of time. Xem TV là phí thời gian. Do you want to build a future or do you want to watch television? Bạn muốn một tương lai tươi sáng hay là muốn một con TV? Remember, there's no PV in TV. Hãy nhớ là trong chữ PV không có chữ TV gì đó. I watch television for 3 minutes a day. Một ngày tôi xem TV 3 phút. I watch television from 10:18 in the evening until 10:21 in the evening. Buổi tối tôi xem TV từ lúc 10 giờ 18 phút cho đến lúc 10 giờ 21 phút tối. This is during the evening news broadcast. Đó là trong giai đoạn buổi tối họ đăng tin buổi tối đó quý vị. And the reason I only watch TV for 3 minutes is because those 3 minutes are when they talk about the weather. Thưa quý vị, cái lý do mà tôi xem 3 phút đó là bởi vì 3 phút đó TV nó nói về dự báo thời tiết ngày mai. And the weather is the only part of the news that talks about the future. Rồi quý vị nhớ ha, dự báo thời tiết là cái điều duy nhất trong TV họ nói về tương lai. Everything else in the news is about the past. It's already happened. Còn mấy cái thứ khác đó quý vị là chuyện quá khứ rồi, chuyện xảy ra rồi. There's nothing I can do to change. Nó xảy ra rồi, nó làm được nữa mà không đổi gì hết. So always be looking forward. Hãy luôn nhìn về phía trước, nhìn về tương lai. Okay? Be willing to make the sacrifice. Sometimes that sacrifice are friends that are not focused like you are focused. Thưa quý vị, đôi khi sự hy sinh đó là những người bạn mà họ không tập trung vào những gì mà bạn đang tập trung. I heard an important truth probably 20 years ago, and I learned this and I taught it to my children. Thưa quý vị, tôi đã nghe về một cái sự thật rất là quan trọng khoảng 20 năm trước và tôi đã dạy điều này cho con cái của tôi. And the truth is this: you will become the average of your 5 closest friends. Cái sự thật thế này, đó chính là bạn sẽ trở thành cái trung bình cộng của 5 người bạn thân nhất của bạn. You will think like them. You will act like them. Bạn sẽ suy nghĩ giống như họ, bạn sẽ hành động giống như họ.
You'll probably even dress like them. Đôi khi bạn còn ăn mặc giống như họ nữa. You might get the same haircut that they have. Đôi khi là mình còn đi cắt cùng một kiểu tóc giống như họ nữa. And you'll talk like them. Đôi khi mình còn nói chuyện giống y chang họ luôn. And that will become your reality. Và đó là cái sự thật của chúng ta. You got to be careful. Chúng ta phải thận trọng cái việc nhé. Okay? You got to be surrounding yourself with people that are focused on the future. Chúng ta phải tập trung bản thân ta, hãy lại gần tiếp xúc với những người mà họ luôn tập trung phát triển sự tương lai. People that have goals in their life. They have Những goals. người mà có mục đích trong cuộc đời của họ. People that have dreams. Những người có ước mơ trong cuộc đời của họ. People that are motivated people. Những người mà truyền cảm hứng động lực cho người khác. You need to surround yourself with those kind of people. Chúng ta phải tiếp xúc với những người giống như vậy. Because they will stretch your thinking. They will change your future. Bởi vì họ sẽ kéo giãn suy nghĩ chúng ta, họ sẽ làm cho suy nghĩ một cách lớn hơn, họ sẽ thay đổi tương lai của chúng ta. All of you parents and grandparents that are here, teach this to your children. Ở đây quý vị nào mà chúng ta là bố, là mẹ, là ông nội, bà ngoại, chúng ta hãy dạy điều này cho con cháu của mình. Teach your children to select good friends that will have a bigger influence on their future than maybe even you can have. Còn quý vị phải tin điều thế này đó, nếu như chúng ta dạy con cháu của mình biết cách chọn bạn mà chơi đó, thì chắc chắn trong tương lai nó sẽ có sự ảnh hưởng rất lớn cuộc đời của nó, đôi khi cuộc đời của mình luôn. All of the friends that I used to hang out with before New Skin, I don't hang out with them anymore. Những người bạn mà tôi thường đi chơi với họ trước khi làm New Skin đó, bây giờ không có chơi nữa. There just isn't time for them anymore. Bởi vì không có thời gian để mà đi chơi với họ nữa. I don't have time to waste the way that they waste time. Tôi không có nhiều thời gian để mà hoang phí như cách họ hoang phí thời gian. And so I'm surrounded now with these amazing friends in New Skin all over the world that are like-minded, that are moving forward in their lives. Và xung quanh tôi hiện giờ tất cả những người rất là tuyệt vời, những đồng đội đang làm New Skin ở khắp nơi toàn thế giới. So give up the friends that are holding you back. Hãy bỏ qua cái hy sinh những người bạn nào mà đang cản bước tiến của mình. Give up television. Hãy hy sinh TV của mình. Okay? You know, give up things that consume your time, that waste your time. Hãy bỏ đi những cái thứ nào mà làm phí thời gian của chúng ta, làm tốn kém quá nhiều thời gian của chúng ta. Especially social media. Đặc biệt đó chính là mạng xã hội. It's very easy to deceive ourselves that we're actually building our New Skin business or that we're recruiting, but we get sucked into all kinds of social media feeds and conversations and reading things and listening to things that have nothing to do with New Skin. Thưa quý vị, đôi khi chúng ta bị lầm tưởng thế này, đó là em đang lên mạng xã hội để em tuyển dụng làm New Skin đó, nhưng mà còn hình ra